Dương Tử và Trình Nghi coi nhau như y vợ chồng. Các thành viên trong gia đình. Ai hiểu được? Dương Tử và Trình Nghị, cặp đôi thần tượng nổi tiếng trên mạng năm ngoái, đã trở lại với một bộ phim mới vào mùa hè này. Hai bộ phim này chỉ mới phát sóng được 2 ngày và đều đứng đầu bảng xếp hạng về mức độ phổ biến. Tuy nhiên, sau khi xem 4 tập, phản ứng của khán giả lại rất khác nhau. Có người trực tiếp từ bỏ bộ phim, có người không thể ngừng xem. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Nói về Dương Tử và Trình Nghị. Họ là hai chủ đề rất được ưa chuộng trong ngành giải trí. Dương Tử đã thu hút sự chú ý của mọi người khi mới 12 tuổi với vai diễn Hạ Tuyết kỳ quặc trong Ngày Gia đình Hạnh Phúc. Và cô thực sự là đứa con quốc dân. Nhưng ai có thể ngờ rằng sau khi đóng lên như tàu lượn siêu tốc, bố mẹ cô lo lắng việc này sẽ ảnh hưởng đến việc học của cô nên không đồng ý cho cô tiếp tục đóng phim, thế nên cô đã im lặng trong một thời gian dài. Không chịu bỏ cuộc. Cô chạy đến cầu cứu Tống Đan Đan nhưng Tống Đan Đan đã dội một gáo nước lạnh vào người cô, nói rằng ngoại hình của cô không phù hợp để bước vào ngành giải trí. Thật nản lòng. Nhưng Dương Tử không tin vào điều xấu, năm 18 tuổi cô đã trúng tuyển vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Cô đã nỗ lực hết mình, rèn luyện kỹ năng diễn xuất của mình thông qua những vai diễn nhỏ. Cuối cùng, năm 22 tuổi, cô lại trở nên nổi tiếng với trận chiến Trường Sa. Cô cũng có một vóc dáng kỳ diệu mang lại may mắn cho chồng mình. Các diễn viên nam từng hợp tác với cô, từ Lý Hiện đến Đặng Luân và Trình Nghị, đều nhanh chóng trở nên nổi tiếng. Còn Thành Nghị, năm 2016, khi tham gia chương trình tạp kỹ lớp 1, anh chỉ là một sinh viên đại học yêu thích diễn xuất. Phải đến năm 2020, anh mới nổi tiếng với vai diễn Vu Tư Phong trong Lưu Ly, 10 kiếp tình bi thương khiến khán giả đau khổ đến chết. Năm 2022, sự hợp tác của họ với Dương Tử trong The Asset of Love đã khiến mức độ nổi tiếng của họ tăng vọt, và cái tên The Asset of Love trở nên nổi tiếng. Mùa hè năm nay, cả hai đã trở lại với một bộ phim truyền hình mới. Trước tiên chúng ta hãy nói về Trường Hương Tư của Dương Tử, thực sự rất bắt mắt. Trước đây, Dương Tử chủ yếu đóng vai cô gái ngọt ngào trong các bộ phim viễn tưởng, khiến khán giả gần như phát ngán. Nhưng lần này, cô ấy trực tiếp phá vỡ hình tượng của mình và xuất hiện trong trang phục tuyệt vời. Cô quấn nhiều lớp vải thô, đi đứng lụn thuộm, ăn uống vô độ, nói năng thô lỗ. Trông giống như một người đàn ông trung niên thô lỗ, nếu không biết trước, bạn sẽ không bao giờ biết đây là Dương Tử. Sự đột phá táo bạo này khiến cư dân mạng phải thốt lên, Dương Tử thật táo bạo. Sự nổi tiếng của Long Thiếu Y không chỉ nhờ vào khả năng diễn xuất của Dương Tử. Cốt truyện bắt đầu bằng một động thái lớn, với đủ loại chia ly và cái chết. Cha của anh họ chết trong trận chiến. Mẹ anh tự tử vì tình, bà của anh chết vì bệnh, cha mẹ anh họ chia tay và mẹ cô ấy chết trong trận chiến. Chỉ trong vài tập, khán giả đã khóc. Hơn nữa, dàn diễn viên phụ cũng rất tuyệt. Đặng Vĩ vào vai Đồ Sơn Tĩnh, hoàng tử của Thanh Thu. Mặc dù chịu nhiều cực hình, nhưng lại vô cùng yêu huyền đen tối và tình cảm một cách trọn vẹn nhất trong bộ phim cổ trang đầu tiên của mình, Đàm Kiến Từ vào vai Tương Lư. Người đối xử với nữ chính như một túi máu ở giai đoạn đầu, nhưng lại âm thầm bảo vệ cô ở giai đoạn sau. Mọi ánh nhìn và mọi hành động của anh đều thể hiện đúng sự quyết đoán, nhẫn nại và kiêu ngạo của Tương Lư. Xem lại Tháp Liên Hoa của Thành Nghi thì có chút thất vọng. Bộ phim này tập trung vào võ thuật và trinh thám, tôi nghĩ nó sẽ rất thú vị. Nhưng nó đã thất bại ngay từ đầu. Nam chính Lý Tư Nghi, cao thủ võ lâm đệ nhất, cùng người khác chiến đấu trên biển, cảnh chiến đấu thực sự khiến người ta không nhịn được nhìn. Những dấu vết của dây thép quá rõ ràng đến nỗi tạo cảm giác như đang xem một màn nhào lộn, và những hiệu ứng đặc biệt xoay tròn thậm chí còn gây mất tập trung hơn. Càng kinh khủng hơn là nam chính chỉ dùng một kiếm có thể đập tan một vật lý này hoàn toàn không tồn tại trong phim sao. Ngoài những cảnh đánh nhau,
Khả năng diễn xuất của Thành Nghị cũng bị cư dân mạng chỉ trích. Cậu bé không thể mở miệng khi nói chuyện, lời nói không rõ ràng, thỉnh thoảng lại buông thả bản thân, miệng méo sệt, mắt trợn ngược, khiến người ta cảm thấy ngại ngùng. Còn cốt truyện hồi hộp thì được gọi là hồi hộp, nhưng thực ra không có cảm giác hồi hộp nào cả. Nam chính giống như góc nhìn của Chúa, bất kể chuyện gì xảy ra, anh ấy đều biết câu trả lời chỉ trong nháy mắt. Nam phụ giống như một kẻ ngốc làm vật làm nền. Sau khi theo dõi cốt truyện này trong 4 tập phim, nhiều khán giả không thể chịu đựng được nữa và quyết định bỏ xem chương trình. Cư dân mạng cũng đang bàn luận sôi nổi về hai bộ phim này. Cư dân mạng ủng hộ Long Diên E cho biết, lần này Dương Tử cốt truyện cũng rất cô động và không hề lê thê. Các diễn viên phụ cũng rất tốt. Tôi chắc chắn sẽ theo dõi. Những người khác khen ngợi. Các nhân vật trong bộ phim này rất mới lạ. Một người phụ nữ đấu với 3 người đàn ông. Mỗi người đàn ông đều có khuyết điểm riêng. Họ không còn là hình tượng vĩ đại và huy hoàng truyền thống nữa. Thật thú vị. Cư dân mạng phàn nàn về Tháp Liên Hoa E cho biết, cảnh chiến đấu và hiệu ứng đặc biệt quá giả tạo. Kỹ năng diễn xuất của Thành Nghi cũng đã thụt lùi. Cốt truyện phi logic và khiến mọi người muốn ngủ. Một số cư dân mạng lý trí hơn cho biết, thực ra, chủ đề của Tháp Liên Hoa vẫn hay, nhưng khâu sản xuất quá thô. Tôi hy vọng sau này có thể cải thiện. Cả hai bộ phim đều có sự tham gia của các diễn viên nổi tiếng, giờ đây danh tiếng của chúng đang bị chia rẽ. Điều này cũng cho chúng ta thấy rằng trong ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt. Một bộ phim muốn thành công không thể chỉ dựa vào sự nổi tiếng của diễn viên mà còn đòi hỏi sự nỗ lực ở nhiều phương diện như cốt truyện, khâu sản xuất và kỹ năng diễn xuất. Vậy câu hỏi đặt ra là, Trường Hương Tư có thể duy trì được sự nổi tiếng như vậy mà không khởi đầu quá cao rồi kết thúc quá thấp không? Liệu Tháp Liên Hoa có cơ hội phản công và tạo nên màn lội ngược dòng ngoạn mục không? Sự biến đổi của Dương Tử trong phim mới, thực tập 3 tháng ở bệnh viện chỉ để gây trở thành nghề bác sĩ cấp cứu. Ngày 18 tháng 2, Dương Tử vừa hoàn thành xong bộ phim Gia tộc Doanh nhân và nhanh chóng gia nhập đoàn làm phim mới Cây sinh mệnh của Nung Sunshine. Bộ phim này tập trung vào nhóm nhân viên y tế. Với Bạch Vũ là nam chính và Hồ Ca là khách mời. Chúng ta có thể không mong đợi. Trong những năm gần đây, Dương Tử đã nỗ lực chuyển đổi từ phim thần tượng cổ trang sang chủ đề hiện thực. Trong The Tree of Life, cô vào vai một bác sĩ phòng cấp cứu. Để đóng tốt vai diễn này, cô đã đến bệnh viện thực tập trước đó 3 tháng. Được biết, trong suốt thời gian thực tập, cô bé như một người theo đuôi, luôn theo sát các nhân viên y tế và ghi chép cẩn thận mọi chi tiết công việc. Bác sĩ Trương, tôi có thể quan sát và học hỏi từ ca phẫu thuật này không? Dương Tử hỏi với vẻ mong đợi. Được rồi, chỉ cần cẩn thận đừng gây ra tiếng động và đừng di chuyển xung quanh. Bác sĩ Giang khuyên. Bằng cách này, Dương Tử không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội học tập nào. Nhà sản xuất Hầu Hồng Lượng đã đánh giá rất cao cô. Nói rằng cô không ngây diễn một vai diễn mà không phải diễn viên trẻ nào cũng có thể làm được việc tập trung đào sâu vào ngành nghề của mình như vậy. Thống kê cho thấy có hàng ngàn diễn viên trẻ ra mắt mỗi năm, nhưng rất ít người trong số họ có thể thực sự tập trung nghiên cứu vai diễn của mình. Con đường thay đổi của Dương Tử chắc chắn đã trở thành tấm gương cho nhiều diễn viên trẻ. Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu mô hình chuyển đổi này có thể được sao chép không? Suy cho cùng, không phải diễn viên nào cũng có cơ hội trải nghiệm sâu sắc ngành công nghiệp này từ lâu như vậy. Hơn nữa, ngay cả khi bạn có kinh nghiệm sâu rộng, nhưng cũng có người lo ngại rằng sự cạnh tranh trong dòng phim truyền hình thực tế rất khốc liệt, liệu cô có thể nổi bật giữa đại dương đỏ này không? Đối với một bộ phim như The Tree of Life tập trung vào giới y khoa, khán giả có yêu cầu cực kỳ cao về tính chuyên nghiệp, 3 tháng thực tập của Dương Tử có đủ không? Tuy nhiên, Tử xứng đáng được ghi nhận. Nhưng vẫn còn một chặng đường dài phía trước trong tương lai.
Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu cô ấy có thể đạt được sự thay đổi ngoạn mục với The Tree of Life hay không. Bạn có nghĩ sự thay đổi của Dương Tử lần này sẽ thành công không? Bạn thích bộ phim nào hơn? Hãy đến và thảo luận trong phần bình luận nhé. Về kết quả cuối cùng sẽ như thế nào, chúng ta chỉ có thể chờ.